Chào mừng bạn đến với kênh Pink Styles. Video này, quý vị ạ, là kết quả của một tháng chỉnh sửa tổng thời lượng khá dài. Chúng tôi sẽ cùng bạn xem một mạch 6 trận đấu nổi tiếng nhất trong lịch sử trưởng thành của Tôn Dĩnh Sa. Tôn Dĩnh Sa có được vinh quang rực rỡ như ngày hôm nay, công lao của Ito Mima là không hề nhỏ. Cô ấy được mệnh danh là thần đồng bóng bàn Nhật Bản khi mới chỉ 13 tuổi, đã bắt đầu nổi danh trên đấu trường bóng bàn quốc tế, chỉ mất vỏn vẹn 160 ngày để phá vỡ kỷ lục, trở thành nhà vô địch đôi nữ trẻ nhất trong lịch sử. Năm 14 tuổi, tên tuổi cô ấy đã nổi như cồn. Khi 17 tuổi, Ito Mima càng thể hiện sức mạnh khi càn quét 3 chốt chính của tuyển bóng bàn Trung Quốc để giành chức vô địch đơn nữ giải mở rộng. Nhưng kể từ khi gặp Tôn Dĩnh Sa, người chị gái gây ức chế này của Nhật Bản, cô đã nhiều lần phải rơi lệ ngay trên sàn đấu, rõ ràng là Olympic ngay tại sân nhà. Vậy mà bị Tôn Dĩnh Sa quét sạch 4-0 và phải ngậm ngùi rời cuộc chơi. Tôn Dĩnh Sa cũng vì thế mà được cư dân mạng ưu ái gọi là viên thuốc giảm đau của nhân loại. Thế nhưng, khi hai người lần đầu tiên chạm trán, Ito lại chẳng thèm để Tôn Dĩnh Sa vào mắt, thậm chí còn lộ ra vẻ chế giễu. Bởi vì lúc đó, cô ấy đang dẫn trước với tỷ số cách biệt 2-0. Nếu đội Nhật Bản thắng thêm một ván nữa, họ sẽ dẫm lên vai đội tuyển bóng bàn Trung Quốc để chạm tới đỉnh vinh quang. Lúc này, y tràn đầy tự tin, thậm chí đã bắt đầu ăn mừng sớm. Nhưng cô không hề lường trước rằng 3 ván đấu sau đó đã trở thành cơn ác mộng ám ảnh suốt đời đối với cô. Đây là trận chung kết đồng đội nữ giải vô địch bóng bàn đồng đội thế giới năm 2019. Trận đấu này được xem là màn tổng duyệt cho Olympic mùa đông. Vì vậy, đội tuyển quốc gia đã cực kỳ nghiêm túc, cử Lưu Thị Văn, Đinh Ninh, Trần Mộng, Vương Mạn Ngọc và Tôn Dĩnh Sa ra sân. Ban đầu, kế hoạch là Đinh Ninh sẽ đối đầu với Ito Mima. Tuy nhiên, do phải thi đấu liên tục nhiều ngày, ngay trước trận đấu, Đinh Ninh bất ngờ bị đau lưng cấp tính, đành phải tiếc nuối rút khỏi giải. Ban huấn luyện đội tuyển bóng bàn Trung Quốc phải đối mặt với một sự điều chỉnh chiến thuật khẩn cấp. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Lưu Quốc Lương quyết định đưa tay vợt dự bị Tôn Dĩnh Sa vào sân, với mục đích ban đầu là để cô tích lũy thêm kinh nghiệm. Nào ngờ, Tôn Dĩnh Sa lại tặng cho tất cả mọi người một bất ngờ lớn. Tôn Dĩnh Sa mới 19 tuổi nhận lệnh trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, đối đầu trực diện với tay vợt hàng đầu của làng bóng bàn Nhật Bản, Ito Mima. Không khí căng thẳng đến nghẹt thở, trận chiến sắp sửa bùng nổ. Đối diện với Ito Mima đang ở thời kỳ đỉnh cao phong độ, Tôn Dĩnh Sa cảm nhận được áp lực khổng lồ. Việc giữ vững tinh thần chiến đấu cao và nội tâm vững vàng là chìa khóa then chốt trong cuộc đối đầu sinh tử này. Tuy nhiên, Tôn Dĩnh Sa khởi đầu có vẻ hơi mất nhịp, phong độ chưa thật sự tốt. Trong khi đó, Ito Mima lại tung ra những đợt tấn công vũ bão cùng chiến thuật linh hoạt. Ngay từ đầu trận đã đánh một mạch 5-0, giáng một đòn phủ đầu đầy lực vào Tôn Dĩnh Sa. Tuy nhiên, Tôn Dĩnh Sa không hề bỏ cuộc. Cô nàng liên tục nỗ lực bám đuổi từng điểm số và cũng kịp giành lại được vài pha bóng đẹp mắt. Nhưng pha giao bóng của Ito Mima quá hiểm hóc, đường bóng đi xoáy lắt léo và thay đổi liên tục. Tôn Dĩnh Sa dường như chưa quen thuộc với lối chơi của đối thủ. Cô thường xuyên bị động trong các tình huống chuyển đổi tấn công và phòng thủ, và thiếu kinh nghiệm xử lý các pha bóng then chốt đầy rủi ro. Trẻ đã không xử lý đủ chính xác liên tiếp 3 pha bóng quyết định, nhanh chóng bị dẫn trước 3-0 liên tiếp để mất điểm, khiến Tôn Dĩnh Sa có chút lo lắng. Nhưng sau nhiều lần chạm trán, cô dần dần nắm bắt được chiến thuật và điểm yếu của Ito Mima, bắt đầu thử phản công và thăm dò đối thủ. Phong cách chơi bóng của Sa dần trở nên linh hoạt và đa dạng hơn. Cô nhanh chóng san bằng tỷ số 9-9. Tuy nhiên, Ito Mima không phải dạng vừa. Cô đã dành hơn 1 tháng để bế quan luyện công trước giải đấu, mang theo những chiến thuật và lối chơi mới lạ hơn, quay trở lại sàn đấu. Đối mặt với đối thủ như vậy, Tôn Dĩnh Sa tỏ ra có chút hụt hơi trong cách đối phó và mắc sai lầm trong việc xử lý pha bóng then chốt. Cuối cùng, 9-11, cô lại thua thêm một ván. Tỷ số chung cuộc trên sân đã là 0-2 nghiêng về đối thủ. Lúc này, chỉ cần Ito Mima thắng thêm một ván nữa là có thể ấn định chiến thắng chung cuộc. Đối diện với đường cùng, Tôn Dĩnh Sa không còn đường lui. Không khí trong toàn bộ nhà thi đấu trở nên nặng nề và căng thẳng. Trái tim của khán giả Trung Quốc như thể ngừng đập và nghẹn lại. Nhưng chính những hoàn cảnh tuyệt vọng như thế này thường có thể kích hoạt tiềm năng mạnh mẽ nhất của các vận động viên. Liệu Tôn Dĩnh Sa có thể bùng nổ và lật ngược tình thế trong nghịch cảnh? Mọi ánh mắt của đất trời đều đổ dồn vào cô ấy, chờ đợi khoảnh khắc lịch sử ấy diễn ra. Trận đấu nhanh chóng bước vào ván thứ 3. Tôn Dĩnh Sa bước vào trận chiến tựa lưng vào tường, biến mọi áp lực thành động lực chiến đấu, quyết tâm đối đầu sinh tử với Ito Mima đến cùng trên sân đấu. Cả hai như hai con mãnh thú sẵn sàng xuất trận, tung ra những đòn tấn công cực kỳ dồn dập. Tỷ số bám sát, hai bên liên tục dẫn trước nhau. Giờ đây không chỉ là cuộc đấu kỹ thuật, mà còn là cuộc chiến về tâm lý và ý chí. Khi tỷ số căng thẳng đến 5-5, Tôn Dĩnh Sa bất ngờ gầm lên một tiếng giận dữ vang trời. Đó là tiếng gầm giải phóng hoàn toàn sự bức bối của cô ấy. Khoảnh khắc này, Tôn Dĩnh Sa dường như lột xác hoàn toàn, với một thế trận không thể cản phá, liên tiếp giành điểm. Với tỷ số 11-6, thay đổi tổng tỷ số trên sân thành 2-1, thắp lại ngọn lửa hy vọng chiến thắng. Bước vào ván thứ 4, Ito Mima lại bắt đầu giờ tiểu xảo. Một cú giao bóng chạm lưới bất ngờ, khiến Tôn Dĩnh Sa bất ngờ mất điểm.
Tuy nhiên, điều này không hề ảnh hưởng đến tâm lý vững vàng của cô ấy. Cô ấy vẫn giữ được sự bình tĩnh đáng kinh ngạc và dẫn trước liên tục. Đúng là một pha bóng tuyệt vời. Đẹp mắt quá. Trái lại, tâm lý của Itomima dần lộ ra sơ hở. Cảm xúc nóng vội sau khi mất điểm hiện rõ mồn một trên khuôn mặt cô ấy. Động tác cũng không còn trôi chảy như trước. Tôn Dĩnh Sa đã nắm bắt được điểm yếu này của đối thủ và triển khai một đợt tấn công như vũ bão. Cô ấy với tốc độ nhanh như chớp đã tạo ra một khởi đầu trong mơ với tỷ số 7-1, sau đó thừa thắng xông lên. Mỗi đường bóng đều cực kỳ chuẩn xác và dứt khoát. Tiếp nào. Cú thứ hai đã có sự thay đổi rồi. Đánh vào bên trái hay là giao bóng dài đã sai sót. Một pha ra tay nhanh ở bên phản. Vào những giây phút cuối cùng của trận đấu, Tôn Dĩnh Sa tung ra một cú giật bóng phản công đầy phong cách, kết thúc trận chiến với tỷ số 11-7. Cô ấy đã giành chiến thắng ván đấu này mà không có gì phải bàn cãi, và quyền chủ động trong trận đấu đã nắm chắc trong tay mình. Nắm chắc như thể nắm kẹo. Tôn Dĩnh Sa liên tiếp gỡ hòa 2 ván, đưa tỷ số lớn về 2-2. Trận đấu bước vào ván quyết định đầy căng thẳng và kịch tính. Màn đối đầu này cực kỳ quan trọng đối với cả hai. Itomima mang ý đồ phá vỡ huyền thoại bại của đội tuyển bóng bàn Trung Quốc, còn Tôn Dĩnh Sa gánh vác trọng trách bảo vệ danh dự quốc gia. Trách nhiệm nặng hơn cả cái bàn bóng bàn. Hay quá, tuyệt vời. Hôm nay cả hai vẫn có những khoảnh khắc thăng trầm. Cần phải duy trì chiến thuật dài hơi, phải kiên trì với chiến thuật đã đề ra. Sau khi trận đấu bắt đầu, Tôn Dĩnh Sa đã có lúc bị dẫn 4-7, nhưng cô ấy dốc hết sức lực vào từng đường bóng, cố gắng xoay chuyển tình thế. Thế nhưng, dù đã cố gắng hết sức để điều chỉnh chiến thuật, nhưng Itomima đang ở phong độ đỉnh cao đã giành được match point 17. Chỉ cần ghi thêm một điểm nữa, Itomima sẽ khóa chặt chiến thắng. Chiến thắng đang đợi sẵn. Dưới áp lực cực lớn, Tôn Dĩnh Sa nỗ lực điều chỉnh tâm lý, giữ vững sự tập trung và bình tĩnh như khi luyện tập thường ngày. Tinh thần chiến đấu ngày càng thêm kiên định. Phòng thủ 3 đường, giữ bóng hay quá. Với pha trả bóng hỏng của Itomima, Tôn Dĩnh Sa đã cứu được điểm match point đầu tiên, rút ngắn tỷ số xuống 18. Trận đấu lại tràn ngập kịch tính, chưa đến giây phút cuối cùng, không ai có thể đoán trước được kết quả. Bóng bàn là môn thể thao của bất ngờ. Tôn Dĩnh Sa đã cứu được match point thứ hai, tỷ số được rút ngắn thành 19. Khán giả căng thẳng đến mức đứng ngồi không yên. Lần thứ 3, màn gỡ hòa kinh điển. Lúc này, gương mặt Itomima vừa bất lực lại vừa bực bội. Chiến thắng chỉ còn trong tầm tay, thế mà cứ bị Tôn Dĩnh Sa chặn đứng lại. Quá cay đắng cho Itomima. Tôn Dĩnh Sa hét lớn một tiếng, tinh thần tăng cao vùn vụt. Trong khi Itomima trông có vẻ hơi chán nản, Tôn Dĩnh Sa liên tiếp ghi 4 điểm. Tôn Dĩnh Sa giao bóng, cú trái tay giữ bóng hay quá, quá đẹp. Đưa tỷ số lên 11-10, giành điểm quyết định match point, đúng như người ta nói, cú đánh bóng tuyệt đẹp. Tỷ số là 12-10. Tay vợt trẻ Tôn Dĩnh Sa đã lội ngược dòng ghi liền 4 điểm trong ván quyết định. Dù bị dẫn trước 8-10, cuối cùng, Tôn Dĩnh Sa kết thúc trận đấu bằng một pha tấn công cực kỳ mạnh mẽ, giúp đội nữ Trung Quốc đánh bại đội Nhật Bản. Đừng có dại mà chọc vào nhà vô địch thế giới, cứ gặp Tôn Dĩnh Sa là ngoan ngay. Tiểu ma vương này có thù là báo ngay tại chỗ, đánh cho các đối thủ phải khóc thét. Kể từ khi Itomima ra mắt, cô ấy chuyên trị những chiêu trò màu mẻ hoa lá hẹ, nào là chị cả Nhật Bản, nào là chị cả Hàn Quốc, hay các tay vợt trẻ, lão tướng khác. Dù có bày trò gì đi chăng nữa, thì đối với Tôn Dĩnh Sa, tất cả đều giống nhau cả thôi. Đó chính là bị nghiền nát tuyệt đối, rồi cuốn gói về nhà. Nào, hãy cùng xem bạo lực Sa với thanh nộ khí đầy ắp đã hủy diệt đối thủ như thế nào, và trực tiếp tiễn họ về quê hương ra sao nha. Đây là trận đấu bóng bàn khiến tôi cạn lời nhất mà tôi từng xem. Xem lại lần nữa, vẫn không nhịn được mà phải bình luận châm biếm. Rõ ràng Tôn Dĩnh Sa sắp thắng chắc chắn rồi. Tay vợt Hàn Quốc kia, cô gái được mệnh danh là mỹ nữ cắt bóng số 1 này lại nổi đóa lên, bắt đầu dùng mánh khóe khi ra bóng, giống như đang diễn trò xiếc nhỏ vậy. Xa Tôn Dĩnh Sa nhìn thấy tay vợt Hàn Quốc kia lại đang giở trò ngứa đòn rồi. Cơn giận trong lòng cô ấy cứ thế mà bùng lên ngùn ngụt. Tại sao ư? Bởi vì đây không phải lần đầu tiên cô gái Hàn Quốc này làm vậy. Ngay cả trọng tài cũng phải lắc đầu ngao ngán. Khán đài thì chỉ còn lại những tiếng la ó phản đối. Vậy mà đối thủ kia chẳng hề cảm thấy xấu hổ hay ngượng ngùng chút nào, mặt dày như tường thành vậy, không hề có chút sĩ diện nào. Cứ như thể cô ấy muốn phát huy truyền thống tốt đẹp của Hàn Quốc vậy. Đây là trận tứ kết đơn nữ tại giải vô địch bóng bàn thế giới Houston. Tay vợt trẻ Tôn Dĩnh Sa của Trung Quốc đối đầu với lão tướng Hàn Quốc Seo Hyo-gun. Tôn Dĩnh Sa chính là tiểu ma vương đã 2 lần đánh bại chị cả Nhật Bản Itomima tại Olympic Tokyo, chuyên trị các tay vợt ngoại Trung Quốc. Giới bóng bàn Hàn Quốc còn yêu mến gọi cô là viên thuốc giảm đau nhân gian. Nhưng Seo Hyo-gun ở phía đối diện cũng không phải dạng vừa, nhan sắc thì miễn chê. Cô ấy là một bông hoa trong làng bóng bàn Hàn Quốc.
là nữ thần bóng bàn trong lòng các fan nam giới. Cô ấy cầm vợt dọc tay phải, phòng thủ vững như Thái Sơn, khi tấn công cũng có chiêu thức riêng. Là người kế tục Kim Byung-deok sau Hồ Mỹ Anh, lại là một cao thủ cắt bóng khác của Hàn Quốc, còn được đất nước Kim Chi Phong làm đệ nhất mỹ nữ cắt bóng. Lẽ ra với thực lực như vậy, đối đầu sòng phẳng với Sasa, nhưng Từ Tiếu Viên lại nhất quyết không đi theo lối mòn thông thường mà bắt đầu giở trò tiểu xảo. Thế này thì hay rồi, trực tiếp chọc Sasa Tôn Dĩnh Sa nổi điên luôn. Thôi chúng ta đừng dài dòng nữa, vào xem trận đấu diễn ra thế nào đây. Ván đầu tiên vừa bắt đầu, Sasa vì phải thi đấu liên tục, cộng thêm không quen với Từ Tiếu Viên, với những cú cắt bóng xoáy biến ảo khôn lường, cô ấy đã bị bất ngờ và bị dẫn 0-4. Nhưng Sasa của chúng ta đâu phải dạng vừa, cô đã trải qua nhiều trận chiến lớn rồi, tâm lý không hề hoang mang, chỉ cần điều chỉnh lại một chút là lập tức tìm lại được phong độ. Này, cái kiểu hiệu suất này, nếu không chuẩn bị cho ván sau thì khó đấy. Từ Tiếu Viên, trận đấu mới chỉ bắt đầu thôi, màn hay vẫn còn ở phía trước cơ. Sasa không hổ danh là khắc tinh của các tay vợt phòng thủ cắt bóng. Cô ấy lập tức kích hoạt chế độ lục hồng tấn công máu lửa, liên tục đưa bóng dài, bóng ngắn, khiến Từ Tiếu Viên luống cuống tay chân. Đau đầu không thôi, cô nàng cau có và còn bước lên. Ối giời, chịu thôi, hết cách rồi. Từ Tiếu Viên thấy tình hình không ổn, trong lòng bắt đầu tính toán đủ kiểu, muốn giở vài chiêu trò nhỏ. Kết quả là trọng tài mắt tinh như cú vọ, lập tức đưa ra cảnh cáo, bảo cô ấy ngoan ngoãn lại. Nói đi cũng phải nói lại, Từ Tiếu Viên vẫn có chút thực lực, khả năng phòng thủ vững chắc. Nhờ vào sự dẻo dai này mà cô ấy đã kịp thời san bằng tỷ số. Khán giả cứ tưởng rằng trận đấu sẽ tiếp tục giằng co, thế nhưng vào khoảnh khắc then chốt, Từ Tiếu Viên trượt tay mắc lỗi. Trong trận đối đầu của các cao thủ, lỗi lầm này có thể gây chết người. Sasa đâu dễ bỏ qua cơ hội. Cô kết thúc bằng một cú đẩy nặng ký. 11-9. Ván đầu tiên đã thuộc về Sasa. Sang ván thứ hai, Sasa đã hoàn toàn nhập cuộc. Cô ấy đánh cực kỳ kiên nhẫn, đường bóng biến hóa khôn lường, điểm rơi chính xác, khiến chiêu cắt bóng tuyệt kỹ của Từ Tiếu Viên cũng phải hết phép. Càng kinh khủng hơn, Từ Tiếu Viên lại muốn tái diễn chiêu trò che bóng, nhưng lần này trọng tài không nhân nhượng, rút điểm thẳng tay luôn. Sasa đã ghi điểm rồi. Trong pha giao bóng, anh ta lại tiếp tục vi phạm luật. Đây là set đấu mang tính định đoạt, không cần phải bàn cãi nữa rồi. Lần này thì xong rồi. Tâm lý của Từ Hiếu Viên trực tiếp sụp đổ, phong độ cứ thế trượt dài. Tôn Dĩnh Sa chấp thời cơ nới rộng tỷ số, dẫn trước 8-4. Trông thấy khoảng cách điểm số càng ngày càng được nới rộng. Từ Hiếu Viên nỗ lực hết mình để gỡ điểm, nhưng cuối cùng vẫn chịu thất bại với tỷ số cách biệt 4-11, thua set đấu thứ hai, kết thúc 2 set đấu. Tỷ số chung cuộc là 2-0, Sasa dẫn trước. Trận đấu này xem phải nói là quá đã. Vừa bước vào set thứ 3, cảm giác bóng của Sasa càng thêm nóng máy, cản cũng không cản nổi. Cô ấy nhanh chóng kéo giãn tỷ số vù vù. Nhịp độ trận đấu được Sasa nắm chắc trong tay. Từ Hiếu Viên muốn giành được một điểm cũng khó khăn vô cùng. Bởi vì những cú đánh cao thường rất khó để cắt bóng. Đúng rồi, phải thế chứ. Từ Hiếu Viên trên sân đang rơi vào thế cực kỳ bị động. Dù anh ta có liều mạng đổi góc, xoay và cắt bóng như bay, nhưng vẫn không thể thắng được Sasa. Quá sốt ruột, anh ta lại định giở trò bẩn. Trọng tài mắt sắc, trực tiếp đưa ra thêm một quyết định phạt. Lại phạt lỗi giao bóng lần nữa. Đây đã là quả bóng thứ hai bị phạt lỗi rồi. Khán đài bắt đầu xì xào. Đúng vậy, đây đã là lần thứ 3 chơi tiểu xảo rồi đấy. Từ Hiếu Viên không thấy ngượng, nhưng khán giả có mặt ở đây đều thấy xấu hổ thay cho anh ta. Khán đài vang lên những tiếng la ó. Trong trận này, Từ Hiếu Viên cố tình che chắn khi giao bóng đến 3 lần. Trọng tài ban đầu chỉ nhắc nhở 1 lần, sau đó thì trừ điểm thẳng tay, không hề nhân nhượng. Sự công bằng này thật đáng hoan nghênh. Nhưng dù có được điểm miễn phí, Sasa trong lòng cũng không hề thoải mái. Chiêu trò của Từ Hiếu Viên đã ảnh hưởng quá nhiều đến phong độ của cô ấy. Trong những pha bóng tiếp theo, Sasa không cho Từ Hiếu Viên quá nhiều cơ hội, chỉ để anh ta gỡ lại được 2 điểm, rồi kết thúc bằng một cú smash uy lực. 11-4. Ván thứ 3 lại là chiến lợi phẩm của Sasa. Tỷ số lớn là 3-0. Từ thắng lợi chỉ còn cách ván điểm trận của Sasa một bước nữa thôi. Từ Hiếu Viên như được hồi quang phản chiếu, giành trước 1 điểm. Nhưng Sasa đâu có cho anh chàng cơ hội thở dốc, liên tiếp ghi 4 điểm, tỷ số là 4-1. Từ Hiếu Viên đành phải xin tạm dừng để lấy lại hơi, cần phải tỉnh táo lại thôi. Sau khi cái đầu bị đánh choáng váng trở lại, anh ta tìm lại được chút cảm giác, tỷ số đuổi kịp đến 5-6, khiến người xem phải thốt lên rằng quá kịch tính. Từ Hiếu Viên vẫn đang mơ mộng về một cuộc lội ngược dòng thần kỳ, nhưng Tôn Dĩnh Sa đâu phải người dễ dãi. Cô ấy lập tức khai hỏa hết công suất, lại là một đợt tấn công dữ dội nữa. 16. Điểm trận đã đến rồi. Sasa còn hào phóng tặng Từ Hiếu Viên một cơ hội cứu vãn điểm trận, cho đối thủ chút thể diện, nhưng hy vọng lại khiến anh ta thêm tuyệt vọng. Cú cuối cùng là một pha sát bóng chéo góc cực mạnh. Ván thứ 4 kết thúc,
Sasa đại thắng từ Tiếu Viễn với tỷ số 4-0 tuyệt đối. Vì vậy, đừng bao giờ dở bất kỳ trò tiểu xảo nào trước mặt Tôn Dĩnh Sa, nếu không, chắc chắn bạn sẽ phải hối hận đấy. Rốt cuộc là vì lý do gì mà Tôn Dĩnh Sa lại ra tay không chút nương tình, cạo chọc 11-0 ngay ván đầu tiên trước Trương Bản Mỹ Hòa, và chỉ để đối thủ ghi vỏn vẹn 9 điểm trong toàn bộ trận đấu, buộc Trương Bản phải rơi lệ ngay trên sàn đấu. Tất cả mọi chuyện này bắt nguồn từ cuộc đối đầu mùa đông Nagoya năm 2023, khiến cả giới bóng bàn dậy sóng. Khi ấy đang là giữa mùa đông lạnh giá, các nhà tổ chức Nhật Bản, vì muốn Trương Bản Mỹ Hòa giành chiến thắng, có thể nói là đã dày công tính toán. Họ chuẩn bị một máy sưởi ở khu vực hậu trường cho một vài tuyển thủ. Trương Bản Mỹ Hòa, với tư cách là chủ nhà, lại chiếm dụng mất mặt trời nhỏ mùa đông này trước. Còn Sasa của chúng ta thì chỉ có thể đứng co ro đi lại liên tục bên cạnh. Rõ ràng, Nhật Bản muốn dùng sự phân biệt đối xử này để gây ảnh hưởng đến tâm lý của Sasa. Cảnh tượng này khiến người hâm mộ trong nước vừa xót xa vừa tức giận. Trong trận đấu đó, 3 đường bóng đầu tiên của Trương Bản Mỹ Hòa đã gây không ít khó khăn cho Sasa. Mặc dù vậy, Tôn Dĩnh Sa vẫn chật vật tiến vào tứ kết đơn nữ với tỷ số 3-2. Nhưng sau 28 ngày tập huấn khép kín, Tôn Dĩnh Sa đã không còn là người của ngày xưa. Giờ đây cô ấy đã là một ngựa chiến phi nhanh vạn dặm. Cô ấy trở lại sàn đấu với hình ảnh một sát thủ máu lạnh. Lần này, cô ấy không còn bận tâm đến cái gọi là nghi thức quốc tế trong thi đấu nữa. Và lại, trận đấu không diễn ra ở Nhật Bản, cô ấy cũng không cần phải nhẫn nhịn thêm nữa. Ván đầu tiên, Sasa đã bung hết hỏa lực với ưu thế tuyệt đối, đánh bại Trương Bản Mỹ Hòa một cách áp đảo, gọn gàng, dứt khoát, không nhường một điểm nào. Đây đâu phải là thi đấu, mà chẳng khác gì một buổi giảng dạy tại chỗ với thế trận áp đảo như thế này, khiến huấn luyện viên Khuji Khả cũng phải giật mình. Sao con bé này lại không nể nang gì thế? Đã 1 tháng trôi qua rồi, còn vẫn còn nhớ chuyện ở Nagoya. Tôn Dĩnh Sa thì không hề bận tâm, nói rằng đây chỉ là phong độ bình thường thôi. Ai bảo cô ấy kỹ thuật kém cơ chứ? Đánh quả nào cũng không thắng được. Cứ thế là cứ tách tách. Bạn tôi của bạn 000151 lần. Thậm chí có lúc còn đánh bóng dao đi thẳng xuống đất. Ôi Trương Bản, dù cô có cố tình tặng điểm, Tôn Dĩnh Sa của chúng ta cũng không đời nào nương tay đâu nhà của mình. Trương Bản Mỹ Hòa không cam lòng, đổ lỗi cho quả bóng không nghe lời và yêu cầu trọng tài thay bóng mở ức lực. Cú chạm mép may mắn của Sasa bên này lại một lần nữa khiến Trương Bản Mỹ Hòa ngượng chín mặt. Ngay sau đó, Tôn Dĩnh Sa giao bóng xong lập tức cướp công bằng cú trái tay. Trương Bản Mỹ Hòa chưa kịp hoàn hồn, quả bóng đã vẽ lên một quỹ đạo thất vọng, bay thẳng ra khỏi tầm kiểm soát của cô ấy. Tôn Dĩnh Sa nắm chắc trong tay điểm quyết định set đấu. Đối mặt với những cú tấn công mạnh mẽ của Trương Bản Mỹ Hòa, cô vẫn phòng thủ không ngơi nghỉ. Dù Trương Bản có tấn công dồn dập bằng cả thuận tay và trái tay như thế nào đi nữa, không thể nào xuyên thủng được phòng tuyến của Sasa. Cuối cùng, Trương Văn Mỹ Hòa lại nhận thất bại với tỷ số 11-3. Thấy vậy, một người liền vội vàng nhắc nhở Sasa, đối thủ vẫn chưa đủ tuổi thành niên đó nha, đánh nhẹ tay thôi. Ai đánh cho người ta khóc thì phải dỗ đấy. Kết quả là, người nói ra lời đó đã hối hận ngay lập tức. Anh ta sợ Sasa lại đáp lại bằng một câu, hay là anh đi đánh huấn luyện viên Nhật Bản đứng bên cạnh đi. Cũng chẳng khá hơn là bao đâu. Với tư cách là bố của Trương Văn Mỹ Hòa, nhìn thấy tình cảnh này, ông thật sự là tức muốn nổ phổi. 2 ván đấu chỉ ghi được vỏn vẹn 3 điểm, nói ra thì mất mặt chết đi được. Ông ấy vội vàng yêu cầu Trương Bản Mỹ Hòa thay đổi chiến thuật. Nghe theo lời khuyên của cha, Trương Văn Mỹ Hòa liền phát động tấn công mãnh liệt ngay từ đầu ván thứ 3, liên tục là những pha tấn công bằng cú thuận tay. Cuối cùng cũng giúp cô ấy có được khởi đầu 1-0. Càng đi sâu vào trận đấu, không khí trên sân càng trở nên căng thẳng và kịch tính hơn. Những pha đôi công trái tay giữa Tôn Dĩnh Sa và Trương Văn Mỹ Hòa cứ như điện giật, kịch liệt như lửa và đá. Mỗi cú đánh đều làm rung động trái tim khán giả. Những cú bóng cạ lưới mà cả hai giành giật càng cho thấy kỹ thuật đỉnh cao của họ. Tôn Dĩnh Sa thi triển cú mò trăng đáy biển đầy khó khăn. Mặc dù cứu được trái bóng nhỏ đang ở bờ vực mất điểm, nhưng tránh được hiểm hóc này lại không tránh được sai lầm. Điểm số này vẫn bị mất đi. Ngay khi Trương Văn Mỹ Hòa đang đắc ý chuẩn bị thông qua việc thay đổi vị trí giao bóng để tạo thêm khó khăn cho Sasa, thì không ngờ cô lại tiếp tục tung ra một cú giao bóng mang tính tự sát. Đây là lỗi nghiêm trọng thứ 2 của cô ấy trong trận đấu này. Trương Bản Mỹ Hòa cứng đầu không chịu thua kém, tiếp tục thử nghiệm chiến thuật giao bóng, liên tục tấn công vào vị trí trái tay của Sasa. Lần này, chiến thuật của cô đã phát huy tác dụng, thành công ghi điểm nhờ pha tấn công bất ngờ. Trong cơn hưng phấn, cô ấy muốn lặp lại chiêu cũ, chuẩn bị bất ngờ tấn công vào vị trí thuận tay phòng thủ của Tôn Dĩnh Sa. Nào ngờ lại trúng ngay ý đồ của Tôn Dĩnh Sa. Dù sao thì phòng thủ thuận tay và tấn công trái tay chính là chiêu bài thương hiệu của Tôn Dĩnh Sa. Lúc này,
Trương Văn Mỹ Hòa lén lút tăng lực khi giao bóng, hai cú giao bóng xoáy liên tiếp khiến Tôn Dĩnh Sa mắc lỗi khi trả bóng, nhờ đó một lần nữa vượt lên dẫn điểm. Nhưng Tôn Dĩnh Sa, với tư cách là một vận động viên hàng đầu, khả năng điều chỉnh của Tôn Dĩnh Sa cũng xuất sắc không kém. Cô nàng đã nhanh chóng tìm lại được cảm giác bóng, tung ra một cú giật cổ tay trái flick cực chuẩn xác, xuyên thẳng qua hàng phòng ngự của Trương Bản Mỹ Hòa. Cú này không chỉ làm Trương Bản Mỹ Hòa trở tay không kịp, mà còn khiến ông bố kiêm huấn luyện viên Trương Văn Vũ phải khẩn cấp ấn nút pause. Ngay lúc này đây, Trương Văn Vũ, trong vai trò kép vừa là ông bố vừa là huấn luyện viên, cũng chỉ biết lắc đầu ngao ngán, vẻ mặt đầy sự bất lực đứng trước cục diện này. Ông ta thực sự không biết phải xoay sở thế nào. Cuối cùng, ông chỉ còn cách thì thầm dặn dò con gái, con hãy đánh nghiêm túc vào, nếu con thắng ván này nhá. Sau khi kết thúc ván 3, bố sẽ dẫn con đi măm bù đắp năng lượng. Trương Bản Mỹ Hòa nghe được phần thưởng từ cha liền phấn khích đáp lại, cứ quyết định vậy nha. Trở lại sau giờ nghỉ chiến thuật, Trương Bản Mỹ Hòa vừa nhập cuộc đã liên tục tung ra những cú tấn công trái tay. Tôn Dĩnh Sa thấy tấn công vào trung hạ gục được đối thủ, liền chuyển hướng sang tấn công vào góc phải. Kết quả lại, trúng kế của Sa. Tôn Dĩnh Sa chớp lấy thời cơ vàng, một cú bạt phải foul smash cực mạnh, ghi điểm dễ dàng vào góc chéo sân, khiến Trương Bản Mỹ Hòa phải tự làm tự chịu, tấn công lên một cấp độ mới. Sau khi giao bóng liền tấn công từ trái qua phải, Trương Bản Mỹ Hòa căn bản là không lường trước được, chỉ biết đứng nhìn bóng rơi xuống đất. Tôn Dĩnh Sa thừa thắng xông lên, liên tục tấn công nửa trái bằng cả hai tay. Với cú đánh cuối cùng có điểm rơi quá hiểm hóc, khiến Trương Bản hoàn toàn không còn sức phản kháng. Trương Bản Mỹ Hòa vốn định đổi đường bóng lần nữa, nhưng kết quả lại thất bại. Cuối cùng, Tôn Dĩnh Sa giành chiến thắng ván thứ 3 một cách gọn gàng với tỷ số 11-6. Với tổng tỷ số chung cuộc 3-0, Tôn Dĩnh Sa lại một lần nữa khiến Trương Bản Mỹ Hòa phải rơi lệ trên sàn đấu. Đáng nói, trong suốt 3 ván, đối thủ chỉ giành được vỏn vẹn 9 điểm. Sau trận đấu, Tôn Dĩnh Sa chia sẻ, tôi nghĩ mình không nên cố ý nhường điểm hay thả cho đối thủ, bởi vì tôi nghĩ đó mới chính là sức hấp dẫn của thể thao chuyên nghiệp. Tôi cho rằng Sa nói hoàn toàn đúng. Đây vừa là sự tôn trọng dành cho đối thủ, đồng thời cũng là sự tôn trọng dành cho chính bản thân mình. Còn quý vị khán giả, mọi người có nhận xét gì về trận đấu này? Mời quý vị để lại bình luận. Chào mừng quý vị đến với con đường huyền thoại của Tôn Dĩnh Sa. Đây chắc chắn là một cuộc đối đầu mang tầm vóc lịch sử. Nhiều năm sau nhìn lại, cảm giác vẫn sẽ như mới diễn ra, khiến người ta phải sôi sục. Năm 2024, chung kết giải vô địch bóng bàn thế giới Macau đang chứng kiến màn chạm trán đỉnh cao giữa hai tay vợt nữ mạnh nhất của Trung Quốc là Tôn Dĩnh Sa và Vương Mạn Ngọc. Cuộc đối đầu này là một trận chiến vô cùng then chốt. Ai mang được chiếc cúp chung kết này về nhà, người đó coi như đã tiến thêm một bước dài vững chắc trên con đường chinh phục Grand Slam. Không nói nhiều nữa, trận đấu sắp bắt đầu rồi. Tiếng còi vang lên, Vương Mạn Ngọc nhập cuộc cứ như thể được hack vậy, nhanh như chớp giật, khiến Sa cũng có chút choáng váng. Ban đầu Sa chưa kịp thích nghi, nhưng cô ấy nhanh chóng lấy lại được phong độ. Những pha bóng của cả hai cứ thế qua lại liên tục. Ban đầu là những cú đối đầu trái tay, rồi lập tức chuyển sang tấn công mạnh mẽ bằng tay phải. Đặc biệt là những cú đánh của Vương Mạn Ngọc vừa ra tay là nhanh khủng khiếp, khiến người ta hoa cả mắt và phải thốt lên quá hay. Đến cuối ván đấu thứ nhất, Sa lỡ một nhịp, bóng chạm mép rồi đi ra ngoài. Vương Mạn Ngọc giành chiến thắng 11-8 ván đầu tiên. Ván thứ hai, cả hai càng đánh càng ngang tài ngang sức, tỷ số cứ như thể đang đi tàu lượn siêu tốc vậy, lên xuống thất thường. Vương Mạn Ngọc, cú trái tay của cô ấy quá tuyệt vời. Sa cũng không hề kém cạnh, duy trì những pha đối công bằng trái tay, khiến khán giả xem mà máu nóng dâng trào. Nhưng rồi càng đánh, Vương Mạn Ngọc lại trở thành người kiểm soát trận đấu. Tỷ số dần dần được nới rộng. Sa có lẽ đang nóng ruột trong lòng, cô ấy thậm chí còn giao bóng lỗi. Vương Mạn Ngọc tận dụng cơ hội, ghi liền một mạch 6 điểm, sau đó dẫn trước thẳng 14. Chiến thắng đã ở trong tầm tay, khán giả nín thở theo dõi. Và kết quả là Vương Mạn Ngọc tung ra một cú đánh gọn gàng nữa. 11 năm, lại thắng thêm một ván. 10 năm, lại thắng thêm một ván. Nói tóm lại là dẫn trước 2-0, tỷ số lớn là 2-0. Giờ đây, cán cân chiến thắng, nhưng cán cân đã nghiêng hẳn về phía Vương Mạn Ngọc. Khi Tôn Dĩnh Sa tung cú trả bóng hết sức cuối cùng qua không trung, Vương Mạn Ngọc man du với sức mạnh thực sự của mình, dường như đang tuyên bố với tất cả chúng ta rằng cô ấy sẽ là người giành chiến thắng trong trận đấu hôm nay. Càng về cuối trận đấu, sự bất lợi của Sa khiến các fan hâm mộ đứng ngồi không yên, lòng nóng như lửa đốt, cứ như kiến bò chảo nóng vậy. Nhưng Sa quả không hổ danh là người đã nạp thêm chút năng lượng trong giờ nghỉ giữa hiệp. Vừa bước vào ván thứ 3, cô ấy đã sung sức như thể được tiêm dopamine. Sau khi vật lộn với Manju cho đến tỷ số 3 đều, cô ấy bất ngờ bứt phá như bật chế độ hack. Khoảng cách tỷ số dần dần được nới rộng ra. Cú tấn công nhanh áp sát kết hợp với cú đánh sát đường biên bằng tay thuận đó thực sự quá ngầu, trực tiếp khiến Manju phải nhận một cú dằn mặt. 11-4, Sa mạnh mẽ gỡ lại một ván. Các fan hâm mộ bên ngoài sân cũng thở phào nhẹ nhõm theo. Đến ván thứ 4, hai người thực sự chiến đấu bằng gươm đao thật.
Mỗi đường bóng đều cực kỳ gay cấn, cứ như hai cao thủ võ lâm đang tung chiêu vậy, đấu với nhau bằng cả kỹ thuật lẫn tâm lý. Dù Sasha đã lấy lại phong độ, nhưng Manju cũng không hề tỏ ra kém cạnh. Hai bên ăn miếng trả miếng, tỷ số bám sát nhau đến nghẹt thở. Thật đáng tiếc, phía Sasha lại mắc lỗi hơi nhiều hơn một chút. Chỉ một chút thôi là Manju chớp lấy cơ hội để củng cố thế trận. Cô ấy ghi điểm liên tiếp, tạo nên một đợt cao trào 6-0. 11 năm, Manju lại giành thêm một ván. Tỷ số chung cuộc là 3-1, dẫn trước. Cúp vô địch coi như đã nằm trong tầm tay rồi. Lúc này, Sas thực sự đang đứng trên bờ vực thẳm. Tiến là hy vọng, lùi là vực sâu vạn trượng. Nhưng cô ấy đã không bỏ cuộc. Vừa bước vào ván thứ 5, cô ấy đã tập trung cao độ, lợi dụng sự thay đổi nhỏ về điểm rơi và nhịp độ, từng chút một giành lấy lợi thế về tỷ số, biến phòng thủ thành tấn công một cách ngoạn mục. Còn Manju, cô ấy cũng không muốn dễ dàng nhường lại chiến thắng, bám sát tỷ số không buông. Tình thế lúc này phải nói là cực kỳ căng thẳng. Hai bên lại quay về vạch xuất phát như chưa hề có cuộc chia ly. Trong thời khắc quyết định, mỗi điểm số đều như chiếc chìa khóa định đoạt số phận. Đường bóng này đánh ra thật sự khiến người ta hoa mắt chóng mặt. Manju và Sasha đều tung hết chiêu trò, quả bóng bay vèo vèo trên không. Trái tim khán giả cũng hồi hộp lên xuống theo từng đường bóng. Cảnh tượng này đúng là ranh giới mong manh giữa thiên đường và địa ngục. Đúng lúc then chốt, Sas tung ra cú tấn công mãnh liệt, tung ra liên tiếp 3 điểm bùng nổ, chịu đựng, gặm nhấm từng điểm để nuốt trọn ván đấu thứ 5. Gài ngắn đầy tinh tế, thế nên mới nói, việc chọn người trẻ tuổi là chiến lược hàng đầu. Liên tục tấn công, tỷ số 11-8 đã giúp Tôn Dĩnh Sa rút ngắn tỷ số lớn xuống 2-3. Dù tỷ số vẫn còn lơ lửng, nhưng ít nhất cô cũng đã kịp kéo lại một tia hy vọng. Ván thứ 6, Tôn Dĩnh Sa Sasha khí thế rực cháy như cầu vồng, thừa thắng xông lên. Khoảng cách điểm số lập tức được nới rộng, những pha giằng co từ trái sang phải, rồi xoay sang vị trí trái tay, lại nhắm vào giữa bàn. Đặc biệt là cú giật phải tay trả bóng thẳng đường. Trời ơi, trong giới vận động viên, người có thể thực hiện cú giật trả bóng thẳng đường khi đang di chuyển như vậy thực sự là hiếm có khó tìm. Khả năng của cô thì khỏi phải bàn cãi. Hai người trên sân liên tục di chuyển cực kỳ rộng, chạy bạt mạng, kéo co qua lại, khiến khán giả xem mà hoa cả mắt. Đặc biệt là bước chân của Tôn Dĩnh Sa Sasha nhanh đến mức cứ như bay vậy. 11 năm, ván thứ 6 lại thuộc về cô, trực tiếp san bằng tỷ số 3-3. Trận đấu này càng lúc càng kịch tính, hấp dẫn rồi đây. Bây giờ ai sẽ là tân vương của giải đấu? Tất cả phụ thuộc vào ván đấu quyết định này thôi. Tôn Dĩnh Sa Sasha liên tiếp gỡ hòa 2 ván, khí thế lúc này còn mạnh hơn cả lúc Vương Mạn Ngọc Manju khởi đầu đầy quyết tâm nữa. Quả nhiên, vừa vào trận là Tôn Dĩnh Sa đã ghi điểm từ cú trả giao bóng. Nhưng sau đó Vương Mạn Ngọc cũng không vừa, lại nhanh chóng gỡ hòa và dẫn điểm. Tôn Dĩnh Sa dẫn trước 5-1. Ai cũng tưởng cô sắp làm nên một cuộc lội ngược dòng vĩ đại, nhưng ai mà ngờ, Tôn Dĩnh Sa liên tiếp bị cảnh cáo giao bóng 3 lần, cuối cùng còn bị trừ điểm. Điều này giúp Vương Mạn Ngọc Manju có thời gian lấy lại hơi, và cũng làm tinh thần của Tôn Dĩnh Sa Sasha hơi bị lung lay. Vương Mạn Ngọc Manju nắm lấy cơ hội vàng này, liên tục giằng co bằng cú trái tay sở trường, cứng rắn gỡ hòa 5 năm. Giữa ván quyết định, hai người lại quay về vạch xuất phát, căng thẳng đến mức khán giả nghe rõ cả tiếng tim đập. Vào thời khắc then chốt, Tôn Dĩnh Sa Sasha đánh trái tay hỏng, Vương Mạn Ngọc Manju chớp cơ hội giành lại một điểm. Sau cú trái tay lỗi của Tôn Dĩnh Sa, Vương Mạn Ngọc lại tiếp tục ghi thêm một điểm nữa, nhưng cuối cùng điểm quan trọng vẫn là cú giao bóng tấn công nhanh của Tôn Dĩnh Sa Sasha. Một cú trái tay như pháo hạng nặng bắn thẳng, cô dồn hết sức lực đánh vào tay đối thủ. Kết quả là 11-9. Tôn Dĩnh Sa đã giành chiến thắng ván quyết định. 11-9, chiến thắng chung cuộc. Tôn Dĩnh Sa đã có màn lội ngược dòng kinh điển, giành chiến thắng 4-3. Vương Mạn Ngọc xuất sắc đoạt chức vô địch cúp thế giới đơn nữ trẻ quốc tế năm 2024. Mặc dù Vương Mạn Ngọc đã tiếc nuối khi để thua vài điểm, nhưng thất bại này cũng vô cùng vẻ vang. Danh hiệu Á quân cũng xứng đáng được ngợi khen. Nhìn Tôn Dĩnh Sa ngã gục, nằm dài ra giữa sàn đấu, với nụ cười vừa mệt nhoài lại vừa mãn nguyện đó, chúng ta mới hiểu được chiến thắng này đã khó khăn đến nhường nào. Khoảnh khắc Tôn Dĩnh Sa cúi xuống hôn lên bàn bóng, đó là cả một trời khao khát danh hiệu vô địch. Trong khi đó, Vương Mạn Ngọc quỳ gối trên sàn đấu. Sự thất vọng ấy cũng khiến người xem thấy đau lòng. Thể thao chuyên nghiệp chính là tàn khốc như thế đấy. Quý vị ạ, thế vận động viên của chúng ta cũng thật quyến rũ. Ngay cả Tôn Dĩnh Sa cũng phải thốt lên rằng, tôi muốn kéo đối thủ này đến chết luôn, không thể chịu nổi nữa rồi. Rốt cuộc đã có chuyện gì xảy ra trong trận đấu khiến cô ấy bức xúc đến vậy? Điều gì đã khiến Tôn Dĩnh Sa phải tức giận đến mức thậm chí còn tuyên bố muốn kéo chết đối thủ của mình? Ngay cả huyền thoại Đặng Á Bình cũng phải kinh ngạc trước tính khí bướng bỉnh này của cô nàng. Ngay cả những sắp xếp chiến thuật từ phía ban huấn luyện, cô ấy cũng thẳng thừng bỏ qua, nhất quyết phải một chọi một đối đầu trực diện với đối thủ. Đây là bối cảnh tại trận bán kết cúp thế giới đồng đội năm 2019. Tôn Dĩnh Sa đối đầu với tay vợt chủ lực của đội tuyển Mỹ, Trương An. Thực chất,
Trương An có gốc gác từ Tây An, Thiểm Tây Trung Quốc. Cô ấy đã được đào tạo bóng bàn chuyên nghiệp tại Trung Quốc ngay từ khi còn bé. Sau khi gia nhập đội tuyển quốc gia Mỹ, cô nàng càng được xem là báu vật của làng bóng bàn Mỹ. Tại kỳ cúp thế giới thành đô trước đó, Trương An đã đánh bại tất cả, băng từ vòng loại tiến thẳng vào chung kết, trở thành chú ngựa ô đặc biệt duy nhất dùng suất đặc cách để lọt vào trận chung kết. Cô ấy nổi tiếng với lối đánh nhanh, mạnh và những pha tấn công cực kỳ sắc bén. Nhưng tay vợt ngựa ô này lại không ngờ rằng mình sẽ đụng độ phải Tôn Dĩnh Sa. Người thậm chí còn đen hơn cả cô ta, và thậm chí còn khiến Tôn Dĩnh Sa phải nóng mặt. Tôn Dĩnh Sa lúc bấy giờ được mệnh danh là đại diện cho lối tấn công hung hãn nhất trong thế hệ bóng bàn nữ mới. Cô vừa càn quét 3 chu địch dài mở rộng liên tiếp, lực sát thương từ cú thuận tay đúng là không ai có thể sánh kịp. Nói chung là chẳng sợ ai bao giờ. Mặc dù thỉnh thoảng cô ấy hơi có tính khí bướng bỉnh một chút, nhưng tuổi trẻ mà, ai mà chẳng nhiệt huyết và bốc đồng. Vì không có huấn luyện viên cố định chỉ đạo trong một thời gian dài, Tôn Dĩnh Sa ở đội tuyển bóng bàn Trung Quốc gần như được thả lỏng hoàn toàn. Bề ngoài thì có vẻ nghe lời đấy, nhưng trên thực tế, cô ấy chỉ nghe theo tiếng lòng của bản thân. Nhưng đây là bán kết cúp thế giới đấy, đâu phải chuyện đùa. Nếu vì cái tính khí nóng nảy mà để thua trận đấu này, thì hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Vậy rốt cuộc cô đội trưởng Mỹ này đã làm gì để Tôn Dĩnh Sa phải nổi điên đến vậy? Điều gì đã khiến Tôn Dĩnh Sa thể hiện một phong thái đầy lực như vậy trên sân đấu? Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi bước vào trận đấu này để vén màn bí ẩn của cuộc đối đầu. Ngay từ đầu, Tôn Dĩnh Sa đã tung đòn phủ đầu dằn mặt Giang An. Chẳng cần biết ngựa ô hay ngựa trắng, chẳng là gì đáng nói cả. Tiểu thư đây xưa nay chỉ biết vượt qua mọi thử thách, chỉ cần xa giao bóng thì cứ như mãnh hổ xuống núi. Chắc chắn là không hề nương tay, tấn công chớp nhoáng. Giang An, người được mệnh danh là chị cả của bóng bàn Mỹ, chưa từng gặp đối thủ nào như thế này. Cô ấy cũng không chịu kém cạnh, cố gắng kiểm soát nhịp độ bằng lối đánh nhanh. Hai bên đối đầu gay gắt, không ai chịu nhường ai. Nhưng Tôn Dĩnh Sa quá nôn nóng đè bẹp đối thủ trên sân, và kết quả là liên tiếp mắc hai lỗi, đẩy bản thân vào thế bị động. Tuy nhiên, điều này không những không khiến cô bình tĩnh lại, mà ngược lại còn khơi dậy tinh thần chiến đấu mãnh liệt hơn. Dù là giao bóng hay đỡ giao bóng, cô ấy đều bắt đầu đánh nhanh, và đòn tấn công ngày càng hung hãn. Thế nhưng, Giang An cũng không phải là quả hồng mềm dễ bắt nạt. Cô ấy liên tục tận dụng lợi thế tấn công nhanh của mình để phản công. So với đối thủ, Tôn Dĩnh Sa trong cuộc đối đầu tốc độ cao này dường như bắt đầu tỏ ra đuối sức. Ban đầu kỳ vọng tung ra đòn chí mạng, nhưng lại phát hiện Giang An quá giỏi chịu đòn. Ngay cả những pha đôi công thuận tay mà cô tự hào nhất cũng bị đối thủ chống trả kiên cường. Wow, khó nhằn đấy, đẹp quá. Cú đánh này quá tuyệt vời và mạnh mẽ. Tôn Dĩnh Sa quá chú trọng vào việc tấn công, chỉ muốn dứt điểm, mà lại bỏ quên việc kiểm soát nhịp độ. Điều này đã tạo cơ hội cho Giang An, và cô ấy đã giành chiến thắng ván đầu tiên một cách thành công. Cô ấy đã xoay chuyển được tình thế, tuyệt vời. Mặc dù Tôn Dĩnh Sa tấn công dứt khoát, nhưng lại không thể hiện được sự linh hoạt biến hóa mà đội tuyển bóng bàn Trung Quốc vốn nổi tiếng. Cô có vẻ hơi vội vàng bước vào ván thứ hai. Cứ ngỡ Tôn Dĩnh Sa có thể điều chỉnh lại nhịp độ và đánh chắc chắn hơn, nhưng cô ấy vẫn quyết định chơi tấn công nhanh cuộc đối đầu này. Tuy nhiên, cô ấy đã giành được một điểm nhờ một cú biến hóa điếu khá thông minh, đánh vào giữa sân. Nhưng ngay sau đó lại bị Trương An san bằng điểm số bằng những pha tấn công nhanh sở trường. Chơi điểm yếu hay lắm. Tôn Dĩnh Sa rõ ràng là không cam lòng chút nào, lập tức thực hiện quả giao bóng tấn công dồn dập, một lần nữa vượt lên dẫn trước. Tuy nhiên, trận đấu không hề nghiêng hẳn về phía Tôn Dĩnh Sa. Trương An lại kéo trận đấu vào giai đoạn giằng co với tốc độ chóng mặt. Vâng, vẫn là cú đánh ở góc trái. Tôn Dĩnh Sa tung ra liên tiếp những đòn tấn công thuận tay, nhưng lại bị Trương An phòng thủ một cách tinh quái. Thậm chí Trương An còn có một pha trả bóng chạm mép bàn, khiến Tôn Dĩnh Sa không kịp trở tay. Cú đánh này khiến Tôn Dĩnh Sa hoàn toàn mất bình tĩnh. Cô thích chơi nhanh phải không? Vậy thì tôi sẽ chơi nhanh hơn cả cô. Dĩ nhiên rồi, đúng là vẫn là quả giao bóng giữa sân, chuẩn bị sẵn sàng cho cú đánh ở đây. Liệu có đang vội vàng không nhỉ? Sau khi giao bóng, cô ấy lập tức nhắm thẳng vào khoảng trống tay trái của Trương An để tung cú bạt cực mạnh. Ngay sau đó, khi nhận giao bóng lại là một pha ghi điểm nữa, liên tục ghi điểm. Trương An hoàn toàn không ngờ rằng Tôn Dĩnh Sa lại bất ngờ chơi hung hãn đến vậy. Tôn Dĩnh Sa đã giành lại một ván nhờ chiến thuật tấn công phủ đầu thành công, nhưng cô ấy rõ ràng đã rơi vào một lối tư duy sai lầm. Cô ấy nghĩ rằng càng nhanh càng tốt, nhưng lại bỏ qua việc tấn công quá nhanh có thể dẫn đến nhiều lỗi lầm hơn. Mặc dù huấn luyện viên đã nhắc nhở cô phải giữ vững nhịp độ,
Nhưng Tôn Dĩnh Sa lúc này đang sôi máu lên rồi, chẳng thèm nghe lọt tai. Ngược lại còn mang theo một bụng ấm ức. Bước vào ván thứ 3, cô ấy muốn tốc chiến tốc thắng, đánh cho đối thủ không kịp trở tay. Nhưng không ngờ mở màn lại để mất liên tiếp 2 điểm. Điều này càng khiến cô ấy thêm bực bội, cái cảm giác không phục. Sao tôi có thể thua được cơ chứ? Đúng không nào? Tôn Dĩnh Sa lúc này, dù là tốc độ hay sức mạnh, chưa từng thua kém bất kỳ ai trên đấu trường. Cô ấy càng quyết tâm hơn, quyết tâm chiến đấu đến cùng với Trương An. Khi cái tính bướng bỉnh này nổi lên, đừng nói đối thủ là Trương An, ngay cả người đứng đó là ông béo không biết chơi bóng đi chăng nữa, cô ấy vẫn cứ đánh thôi. Chiến thuật gì cũng bị gạt sang một bên hết. Cô ấy chỉ muốn dùng cách lấy cứng chọi cứng để so tài với đối thủ. Liên tục ghi điểm, chuẩn bị tốt lắm nhưng lại vẫn là vị trí này. Đúng rồi, quá đẹp, vượt qua rồi. Ôi chao. Đẩy vào giữa, nào, chính xác. Lý Tôn đứng ngoài sân ngoài việc vỗ tay, cổ vũ cũng chỉ biết sốt ruột thôi. Tôn Dĩnh Sa với tâm lý đánh hết mình, thua cũng chẳng sao, thắng thì coi như lời tỏ. Quyết chiến với Trương An. Wow. Cú đánh trái tay liên tục tăng lực vào trung lộ. Chặn lại nào. Tốt lắm. Quá đẹp. Cú bóng này phải cẩn thận đấy nha. 2 điểm rồi. Đối thủ đã có 2 điểm rồi đấy. Pha bóng này vẫn phát vào trung lộ. Xử lý quá đẹp. Cú đánh thẳng xuyên biên này thật tuyệt vời. Điểm yếu của đối thủ. Đúng rồi. Cuối cùng thì, nhờ tinh thần chiến đấu quả cảm này, cô ấy đã giành lại được một ván đấu. Lý Tôn không thể ngồi yên được nữa, nhanh chóng nhắc nhở cô ấy phải linh hoạt thay đổi, đừng chỉ biết tấn công bằng sức mạnh một cách cứng nhắc. Nhưng Tôn Dĩnh Sa đang lúc nóng máu thì hoàn toàn không nghe lọt tai. Cô ấy nói thẳng, tôi phải kéo cho đối thủ chết mới thôi. Câu nói này khiến huấn luyện viên đứng hình tại chỗ. Cũng dễ hiểu thôi. Ngay cả một người nóng tính như Khâu Y Khả cũng chỉ có thể cưng chiều cô ấy, chiều theo tính cách của cô ấy. Để tôi nói vài câu nào. Nói ra thì, hay là anh đi, hay là chuyện này anh lo đi. Nếu không thì anh đi làm gì? Vậy anh làm đi. Anh làm đi. Cô ấy cứ nói với anh như thế đấy. Thấy Tôn Dĩnh Sa không khuyên được, Lý Tôn đành phải tạm thời bỏ qua, tự nhủ, để mùa thu rồi tính sổ sau vậy. Tôn Dĩnh Sa mang theo sự tức giận hừng hực bước vào ván đấu quyết định, chỉ nghĩ đến việc phải đập chết Trương An bằng một cú dứt điểm. Thế nhưng kết quả lại bị mất liên tiếp 3 điểm. Ôi chao. Muốn đánh lén một cú cờ đấy, ấy thế mà lại mắc lỗi rồi. Tuyệt vời. Ồ, lần này thì Tôn Dĩnh Sa đã bị chọc giận hoàn toàn rồi đây. Cô ấy lập tức hóa thân thành tiểu pháo tôn, tung cú trái tay uy lực, rồi giật thuận tay cực mạnh, tập trung nhắm vào cú thuận tay của Trương An. Trương An chỉ biết chống đỡ một cách bị động. Đúng rồi, đúng thế, lại thêm một cú kéo tay nữa nào. Wow. Này, lại đánh thêm một cú giật bóng cao. Tuyệt vời. Tôn Dĩnh Sa liên tục ghi điểm khiến huấn luyện viên đội Mỹ không thể ngồi yên được nữa, phải nhanh chóng gọi hội ý. Trương An tranh thủ cơ hội để lấy lại hơi, nhưng việc hội ý lại khiến tình hình tồi tệ hơn. Tôn Dĩnh Sa đang đánh cực kỳ hăng say mà, việc tạm dừng này. Khi quay trở lại, những cú tấn công của cô ấy còn nhanh hơn, mạnh hơn, mà lại còn ổn định đến kinh ngạc. Không vào, cú bóng sát lưới này quả thật là thể hiện sự tinh tế trong chi tiết. Thuận tay tuyệt vời. Wow, đúng rồi, cứ như nắm chắc phần thắng vậy. Cú bóng này của cô ấy vẫn là khá tốt đấy chứ. Tập giao bóng, rồi xem ai đỡ giao bóng thuận tay tốt hơn nào. Cuối cùng, Trương An đã liên tục bị dính 2 cú giao bóng và hoàn toàn chịu khuất phục. Khi quả bóng trắng cuối cùng rơi xuống bàn, Tôn Dĩnh Sa đã kết thúc toàn bộ trận đấu, giúp đội tuyển bóng bàn Trung Quốc thuận lợi tiến vào vòng chung kết. Mặc dù Tôn Dĩnh Sa giành chiến thắng với phong cách tôi thích thì tôi làm này, nhưng sau trận đấu, cô ấy khó tránh khỏi những lời chất vấn từ huấn luyện viên. Nhưng mà, chẳng phải mỗi tài năng xuất chúng đều phải có chút cá tính riêng sao? Tinh thần quật cường, không khuất phục của Tôn Dĩnh Sa chẳng phải cũng là điều chúng ta nên học hỏi sao? Đối diện với Sa đầy khí chất như vậy, bạn có yêu thích không? Mời mọi người thảo luận và trao đổi ở phần bình luận nhé. Khi mọi người đều không đặt niềm tin, thì bạn lại là người đáng tự hào nhất. Vừa mới ra mắt, đã phải đối đầu với tay vợt số 1 thế giới. Chẳng ai nghĩ rằng cô ấy sẽ giành chiến thắng. Vậy thì, hãy đánh bại trực tiếp, để họ phải tâm phục khẩu phục thôi. Ai bảo cú cắt bóng không thể bị xuyên thủng? Đó là vì họ chưa gặp Tôn Dĩnh Sa dạy dỗ bằng cú uy lực đến mức bạo lực. Chúng ta hãy cùng xem Tôn Dĩnh Sa còn non kinh nghiệm đã đánh đòn tay vợt cắt bóng số 1 thế giới, đồng thời tát thẳng vào mặt các bình luận viên như thế nào nha. Tôi cảm giác thực lực của cô ấy mà đấu với Vũ Dương thì sẽ không thể xuyên thủng được đâu. Đây chính là trận đấu mà tôi thấy các bình luận viên bị vả mặt nhiều nhất lịch sử. Gương mặt của đội ngũ bình luận viên sắp sưng vù cả rồi, mà vẫn còn ngoan cố cãi chảy cãi cối. Trận đấu vừa mới khởi tranh, họ đã ngay lập tức khen ngợi một cách thiên vị, dành cho một bên vận động viên, trực tiếp đưa ra kết luận, phán xét kết quả.
Kể cả khi tay vợt mà họ hết lòng ca tụng liên tục mất điểm, họ vẫn luôn tìm cách tự bao biện cho lời mình nói, hoàn toàn không thèm đếm xỉa đến Tôn Dĩnh Sa. Sự thiên vị này quả thật là quá lộ liễu. Cộng thêm tiếng hô hào cổ vũ của người hâm mộ đối phương trên khắp khán đài, tiếng cố lên. Điều này đối với Sasha chân ướt chân ráo bước vào nghề, rõ ràng là một thử thách không hề nhỏ chút nào. Đây chính là trận đấu ra mắt của Tôn Dĩnh Sa năm 2016 tại vòng 2 giải đấu đồng đội nữ siêu cấp bóng bàn Super League. Tài năng trẻ Tôn Dĩnh Sa của Đại học Thâm Quyến đã chạm trán với đại thần cắt bóng của đội Sơn Đông, đó chính là Vũ Dương. Hồi đó, Vũ Dương đã là cái tên cực kỳ nổi tiếng. Kỹ thuật cắt bóng đỉnh cao của cô ấy phải nói là tuyệt kỹ, ngay cả Trương Di Ninh, Đinh Ninh, những cao thủ hàng đầu cũng phải bó tay chịu trận. Ngược lại, Tôn Dĩnh Sa vẫn chỉ là một tân binh hoàn toàn vô danh. Cô mới chân ướt chân ráo vào đội tuyển quốc giáp 2 chưa đầy 2 tháng. Huấn luyện viên Mã Lâm ban đầu chỉ định đưa cô đi để mở mang tầm mắt, chiêm ngưỡng phong thái của nhà vô địch thế giới mà thôi. Kết quả thì sao? Tôn Dĩnh Sa đã trực tiếp tạo nên một màn lội ngược dòng kinh điển, đánh bại tay vợt cắt bóng số 1 thế giới. Trận đấu này phải nói là diễn biến cực kỳ gay cấn. Thôi không nói nhiều nữa, chúng ta vào thẳng trận đấu. Tiếng còi hiệp một vừa vang lên, Vũ Dương nhẹ nhàng tung ra một cú cắt bóng, đã ngay lập tức tạo áp lực cực lớn lên Tôn Dĩnh Sa. Và thế là cảnh tượng vả mặt ở đầu video đã diễn ra. Thực tế, cú đánh của Tôn Dĩnh Sa vào Vũ Dương đã bị xuyên thủng rồi. Cú cắt bóng xoáy của Vũ Dương phải nói là cực kỳ hiểm hóc, biến hóa khôn lường. Ngay lúc mời đang nghĩ Tôn Dĩnh Sa sắp ngòm cú tỏi thì cô ấy bất ngờ tung ra một cú bạt cực kỳ hung hãn bằng tay phải, như thể đã đả thông được nhâm đốc nhị mạch vậy. Hai quả bóng này, nếu tỷ số có thể bám sát được thì Tôn Dĩnh Sa rất khó để đánh bại. Tuyệt vời, cô ấy đã mạnh mẽ mở ra một lối đi trên sàn đấu. Bình luận viên nhìn thấy, nhanh chóng tìm cách kéo lại. Cảm giác nhà thi đấu này khá lớn, khá trống trải. Đối với kỹ năng phòng thủ cắt bóng của cô ấy Vũ Dương, chắc chắn cần có một quá trình thích nghi. Mặc dù Tôn Dĩnh Sa tấn công như vũ bão, nhưng bình luận viên trong lòng vẫn nghiêng về phía Vũ Dương. Xét cho cùng, một tân binh đối đầu với tay vợt phòng thủ cắt bóng hàng đầu thế giới, ai cũng sẽ tự nhiên thiên vị bên đã thành danh từ lâu. Nhưng Tôn Dĩnh Sa lại là người không chơi theo luật thông thường. Cô ấy như sinh ra để phá giải lối đánh cắt bóng vậy. Kết thúc trận đấu là tát thẳng vào mặt bình luận viên. Vì vậy, đừng bao giờ xem thường bất kỳ tuyển thủ mới nổi nào. Tiếp theo, Sasha tung ra một cú bạt bóng mạnh như hổ, tưởng chừng như sắp tiễn Vũ Dương đi rồi. Ai ngờ lại có một pha bóng may mắn. Bình luận viên thấy vậy càng hào hứng hơn. Ôi chao, bóng may mắn xuất hiện khi thực lực của cô ấy chưa được mọi người công nhận. Bên tai Sasha luôn vang lên những tiếng nói nghi ngờ, nhưng lời vừa dứt, Sasha lại có thêm một điểm, trực tiếp đưa trận đấu đến điểm quyết định game point. Sau pha bóng đó, nếu không thể tiếp lực, bóng sẽ bay cao. Ấy, Tôn Dĩnh Sa đang nắm giữ 4 điểm quyết định set đấu. Vũ Dương đâu dễ dàng chịu thua. Lối bóng của cô ấy biến hóa khôn lường, những cú xoáy vòng cung khiến người ta hoa mắt chóng mặt, và lại kéo tỷ số về thế cân bằng. Chiến thắng tưởng chừng ngay trước mắt, nhưng cả hai lại lâm vào thế giằng co. Trên khán đài, những tiếng cổ vũ, sóng âm cứ thế cao hơn từng đợt. Sau đó, cô ấy Vũ Dương đã bắt đầu thích nghi với những điểm rơi của cú kéo bóng từ Tôn Dĩnh Sa. Điều này khiến Sasha có chút bối rối. Huấn luyện viên Mã Lâm thấy vậy, sao được chứ, nhanh chóng gọi tạm dừng để dành cho Sasha một buổi lớp học nhỏ ngoài sân. Quay lại chiến thôi. Cả hai đánh càng lúc càng gay cấn, tỷ số bám sát nhau đến nghẹt thở, từ 10 đều vọt lên 14 đều, làm người xem thót tim. Vũ Dương trong lòng đang nóng ruột lắm rồi, chỉ cần lơ là một chút là mắc lỗi. Sasha chớp thời cơ liên tiếp giành 2 điểm. Tuyệt vời, cú bóng này cực kỳ chính xác. Chiến thắng trận đầu 16-14 đầy kịch tính. Dù đã thắng được những đối thủ như Sasha, nhưng danh tiếng và vị thế của cô ấy Vũ Dương vẫn bị xem nhẹ, vẫn khiến cô ấy bị xem thường. Các bình luận viên vẫn còn thì thầm rằng cái danh hiệu này của cô ấy chỉ là ăn may thôi mà. Ủa, may mắn chẳng phải cũng là một phần của thực lực đó sao? Bước sang ván thứ hai, Vũ Dương đã rút kinh nghiệm và chơi tinh quái hơn hẳn. Trong quả cắt bóng đã cài thêm chút mánh khóe tấn công, ý đồ là muốn nhu cương kết hợp, hòng dằn mặt Sasha một trận ra trò. Nhưng Sasha của chúng ta không phải là tay mơ đâu nhá. Cô ấy vận dụng linh hoạt sự thay đổi tốc độ và góc độ, nắm chắc nhịp độ trận đấu trong tay mình, và ngay lập tức dẫn trước 5-1 trong ván đấu. Tôn Dĩnh Sa quả thực đã chiến đấu hết mình. Đối phương vừa cắt bóng là cô ấy lập tức đập lại, dứt điểm mọi đường bóng. Khoảng cách điểm số cứ thế được nới rộng ra, người xem ai nấy cũng phải suýt xoa khen ngợi. Cuối cùng, Vũ Dương chỉ lơ đến một chút, bóng chạm lưới. Tôn Dĩnh Sa giành chiến thắng 11-5, thắng thêm một ván nữa. Nhưng Vũ Dương thi đấu trên sân nhà thì làm sao có thể dễ dàng buông xuôi. Cô ấy dốc toàn bộ sức lực của mình, quyết tâm bảo vệ danh dự của một nhà vô địch thế giới. Còn về phần Sasha, sau khi thắng liền 2 ván, tâm lý của cô ấy nói là vững vàng thì chưa đủ.
phải là cực kỳ mượt. Hai người lại rơi vào thế giằng co nghẹt thở, từ tỷ số 1-1 cắn nhau đến tận 88. Cảnh tượng này quả là kim châm đối đầu với mũi nhọn, không ai chịu nhường ai một điểm nào cả. Nhìn thấy chiến thắng đang rực lửa trước mắt, nhưng mãi không thể dứt điểm trận đấu khiến Tôn Dĩnh Sa trong lòng có chút nóng vội. Vũ Dương chấp thời cơ, lập tức phát động phản công cực kỳ mạnh mẽ, và Tôn Dĩnh Sa đành ngậm ngùi để thua 8-11. Ván thứ tư vừa mở màn, cô nàng xa xa trẻ tuổi này vẫn còn thiếu chút kinh nghiệm thi đấu, hơi mất bình tĩnh. Cô ấy tung ra liên tiếp 2 cú đập bóng cực mạnh ngay từ đầu, nhưng kết quả lại phản tác dụng. Vũ Dương trong lòng đã hiểu rõ môn khinh kỹ thuật cắt bóng nhẹ nhàng. Cô ấy biết rằng lúc này thể lực của cả hai đều gần như cạn kiệt, đặc biệt là những cú đập bóng thuận tay của Tôn Dĩnh Sa. Mức tiêu hao thể lực là không hề nhỏ. Quả nhiên, Sa đã không phân phối tốt thể lực của mình. Càng về cuối ván đấu, cô ấy càng không thể tung ra những đòn tấn công hiệu quả. Ngược lại, Vũ Dương tận dụng triệt để kỹ thuật cắt bóng của mình. Cô ấy như một cao thủ thái cực quyền, lấy nhu khắc cương. Kết quả là 11-9, thắng thêm một ván nữa, tỷ số chung cuộc đã được san bằng. Trận đấu chính thức bước vào cuộc chiến sinh tử ở ván thứ 7 cực kỳ gay cấn. Ván đấu này chẳng khác nào trò chơi thử thách kinh và nhịp tim người xem. Mọi chuyện đều có thể xảy ra. Ngũ Dương vào trận là tung sức ngay, và cô ấy đã giành được điểm đầu tiên. Bình luận viên nhìn thấy Tôn Dĩnh Sa lộ vẻ mệt mỏi, lại bắt đầu kịch tính hóa rồi đây. Những cú đánh bạo lực liên tục trong thời gian dài, thực sự là một sự bào mòn thể lực kinh khủng. Cứ mỗi khi Ngũ Dương ghi điểm, tiếng reo hò của người hâm mộ tại sân đấu vang trời lở đất. Trong khi đó, khu vực của Tôn Dĩnh Sa lại tĩnh lặng đến mức có thể nghe thấy cả tiếng kim rơi xuống đất. Sự tương phản này khiến cho trong lòng Tôn Dĩnh Sa, cái tinh thần không chịu khuất phục càng được tiếp thêm sức mạnh. Cô nàng tạ súng hữu đột, quyết tâm san bằng tỷ số đến tỷ số 6 đều. Luật chơi thay đổi, ai dẫn trước 2 điểm trước, người đó thắng. Tôn Dĩnh Sa nghe thấy vậy, lập tức bùng cháy ý chí chiến đấu, tung hết chiêu trò, chiến đấu hết mình trong từng đường bóng. Cảnh tượng đó khiến ngay cả huấn luyện viên Mã Lâm cũng không thể ngồi yên, phải đứng bật dậy cổ vũ cho Tôn Dĩnh Sa. Cuối cùng, Ngũ Dương có vẻ hơi sụp đổ tâm lý, cô ấy mắc lỗi trả bóng, lại còn xoay người thất bại nữa chứ. Cô đã chịu thua 6-8 trước Tôn Dĩnh Sa vừa mới ra mắt. Tôn Dĩnh Sa ngay trong lần đầu tiên ra mắt đã hạ gục tay vợt số 1 thế giới với tỷ số 3-2, không chỉ tát thẳng vào mặt đối thủ cắt bóng kỳ cựu, mà còn tạo nên tiếng vang lớn cho chính mình, khiến các bình luận viên và người hâm mộ phải ngỡ ngàng. Lối chơi bạo lực đầy tính tấn công và khả năng đối phó đặc biệt với các tay vợt cắt bóng đã giúp mọi người biết đến cô gái trẻ đầy dũng cảm và nhiệt huyết này. Và con đường trưởng thành của Tôn Dĩnh Sa chỉ mới bắt đầu mà thôi.